Hoa hướng dương hay còn được gọi là hoa mặt trời là một loại hoa có nguồn gốc từ Mexico. Loại hoa này có màu sắc tươi tắn nên rất được ưa chuộng. Hoa là biểu tượng của sự chung thủy, trường tồn, trung thành, lạc quan, mạnh mẽ, thể hiện cho lòng kính trọng và biết ơn, sức khỏe và trường thọ, may mắn và hạnh phúc. Trong tình yêu, hoa hướng dương tượng trưng cho tình yêu thầm lặng, lòng trung thành, sự chân thành, ấm áp, niềm tin hy vọng luôn hướng về tương lai bằng tình yêu. Dù thời tiết có bão tố đến đâu, hoa hướng dương vẫn luôn hướng về phía mặt trời, cũng giống như tình yêu của bạn sẽ luôn ở bên người ấy, dù khó khăn đến đâu.